heard his name and you know his story. You know him as the person and the conscience battling a nation that is still under the ironclad rule of a communist regime. His name is Viet Khang, and his words speak louder than any injustice could ever quell. Madam Speaker, we can see that Vietnam's communist government's escalation of crackdowns has targeted the voices of the conscious, such as Paul and many other Vietnamese exercising their rights of free speech and expression. Recently, I received disturbing reports that another youth activist and Vietnamese songwriter, Viet Khang Chi Minh Ba, was detained and imprisoned by the Vietnamese police and government. Viet Cong songs question the conscience of the Vietnamese police, who have brutally killed and arrested demonstrators at peaceful gatherings. It is time for the government of Vietnam to respect the freedom of expression through the arts and stop these arbitrary arrests and recognize the basic human rights of the individual. Khi mà chúng ta biết được cái vụ của anh Viet Khang bị bắt từ vì viết một bản nhạc rất là ý nghĩa, dĩ nhiên cái chuyện đó là không phải nói chung cho những người đấu tranh, nhưng mà đây là một người mà muốn bày tỏ cái lòng của họ ra trong một cách rất là ôn hòa, mà cái bản nhạc này có nhiều cái ý nghĩa trong đó. Mà anh bị bắt tù vì thì tôi rất là buồn, là vì có những người trẻ đang có cái tinh thần để cho đấu tranh cho đất nước của chúng ta, nhưng mà ngược lại thì chế độ cộng sản đã bỏ anh vô trong tù như vậy. Thì anh em hiện tại bây giờ anh em khắp nơi trên thế giới muốn nói lên những cái câu chuyện này, nói lên những cái sự bất công này, và đã làm và sinh hoạt với một số những cái hoạt động ngoài đây để cho chúng ta làm cách để nối kết với nhau, để nâng lên cái công việc, cái sự bất bớ này của ảnh. Thì đó là một trong vài công việc mà anh em trong bạn Đứa Tuổi Trẻ Việt Nam đang làm ngày hôm nay. Tuy rằng nhạc sĩ Viet Khang bị bắt, nhưng mà đã khơi dậy một cái tinh thần cho rất là nhiều người trẻ. Và theo Ngọc Hiếu biết thì ở hải ngoại thì cũng có rất là nhiều những anh em nghệ sĩ, các ca sĩ, và nhất là trung tâm Asia cũng như là FPTN, đài truyền hình FPTN đã luôn luôn có tìm những cái cơ hội để mà lên tiếng tranh đấu cho anh Viet Khang. Bên cạnh đó thì Ngọc Hiếu cảm thấy rằng là anh Viet Khang, xã hội Việt Nam của chúng ta hiện nay có rất là nhiều anh Viet Khang, như là mạng lưới Tuổi Trẻ Việt Nam lên đường luôn tranh đấu cho 17 anh em, hầu như là mấy anh em thanh niên công giáo ở Vinh, ở Sài Gòn đã cũng lên tiếng, và họ đã bị bắt từ cuối tháng 7 tới bây giờ. Thì anh Viet Khang là một cái case mà đã làm cho rất là nhiều người khơi dậy cái lòng yêu nước qua những cái bản sáng tác, những cái bài hát sáng tác của anh Viet Khang. Cho nên Ngọc Hiếu và mấy anh em trẻ luôn luôn cùng cộng đồng của chúng ta, cùng mấy anh em quốc nội lên tiếng để mà chúng ta phải tranh đấu cho vấn đề nhân quyền và dân chủ ở Việt Nam, nhất là khi chúng ta nói về đất nước Việt Nam, tinh thần yêu nước của mấy anh em trẻ ở trong nước. For Nguyen and Quang, both outspoken members of the youth organization Lên Đường, they say that Viet Khang desperately needs our help. Ngọc Hiếu thường chia sẻ với những người bạn của Ngọc Hiếu rằng anh Viet Khang, xã hội Việt Nam của chúng ta rất là nhiều anh Viet Khang, như chúng ta đã thấy qua những cái cuộc biểu tình xuống đường mà nhà cầm quyền Hà Nội phải ngưng những cái mà nhà cầm quyền Cộng sản Hà Nội đã không cho những người Việt Nam của chúng ta ở trong nước ra đường biểu tình để mà nói về lòng yêu nước của họ đối với đất nước Việt Nam. Và tuy là anh Viet Khang hiện đang bị bắt, nhưng mà chúng ta biết anh Viet Khang, nếu mà chúng ta cùng nhau vận động cho anh Viet Khang, có thể anh Viet Khang sẽ không được thả tự do ngay lập tức, nhưng mà chúng ta cho nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam biết rằng tuy họ bắt giữ anh Viet Khang, nhưng mà cộng đồng thế giới Việt Nam khắp nơi trên thế giới đã đoàn kết lại với nhau để mà vận động cho anh Viet Khang, cũng như là tất cả quý vị các nhà đấu tranh dân chủ rất là nhiều lứa tuổi khác nhau. Cho nên anh Viet Khang chỉ là một cái biểu tượng cho cái quá trình đấu tranh dân chủ của Việt Nam của chúng ta hiện nay.
And while most people think that this is a job for those politically minded, it simply is not. It is a matter of decency and standing up for what is right. Dĩ nhiên chúng ta mong muốn một ngày sắp đến là anh Việt Khang sẽ được thả, có tự do. Nhưng mà cái vấn đề này nó không có tự nhiên đâu. Chúng ta phải cần nỗ lực, chúng ta phải cần hành động, chúng ta phải cần làm cái chuyện gì đó để làm cho ảnh có cái tự do đó, chứ không có bất cứ những cái bắt bớ nào nó phải là chỉ đòi thả đâu. Phải cần cái sự áp lực của chúng ta ở ngoài đây, không phải chỉ ở Hoa Kỳ nhưng mà từ Canada, từ Úc Châu, từ Âu Châu và tất cả người Việt ở ngoài đây phải cùng nhau lên tiếng cho những cái tiếng nói này. Anh Việt Khang là chỉ một trong nhiều người khác nhau, nhiều người trẻ khác nhau, mà nếu mà chúng ta mà im lặng mà không nói như vậy đó thì chúng ta sẽ không bao giờ thấy cái ngày mà những người này được thả cái tự do. Và cái điều quan trọng hơn nữa đó, mà khi mà họ được thả cái tự do đó thì lúc đó mình sẽ biết được là mình đã thành công trong cái công việc này, và sẽ hy vọng sẽ khuyến khích những người khác ở Việt Nam mạnh dạn hơn, nói lên những cái bất công, nói lên những cái vấn đề mà họ muốn thay đổi cho đất nước Việt Nam. Và cái đó là cái lý do cuối cùng cả hết là chúng ta muốn cho cái đất nước Việt Nam của chúng ta ngày hôm nay nó có cái sự cân bằng, nó có cái sự dân chủ, và người dân sẽ được no ấm và có những cái quyền lợi rất là cơ bản. Federal lawmakers are also taking a stand against this type of injustice and have proposed legislation in the House of Representatives to make sure these practices do not continue in Vietnam. I think one of the cases brought to our attention speaks to all of us. The case of Viet Khang, who was a songwriter in Vietnam. And he sits in a Vietnamese jail for simply writing songs and posting songs on the internet. One song he wrote was entitled, "Who Are You?" questioning the conscience of those police who brutally assaulted and arrested demonstrators who were peacefully protesting. And he, like so many political prisoners in Vietnam, should be free today. Recently, I think we've seen a change in pattern. Instead of the show trials that we're used to, they're just skipping the show trials, the government of Vietnam, and they're sending dissidents straight to administrative detention. By now, you probably think that your voice is too small and not enough to help one person against a powerful communist regime. But the fact that these representatives have spoken up and are even aware of the situation already means that your voice is being heard and that they are working on our behalf. You've got many brave Vietnamese men and women who are standing up for their rights, for the right to free speech, for the right to some measure of freedom, and they deserve our support. And what we're talking about today is not some isolated cases. We're talking about the norm in that society today. And we'll hear today that the situation, especially for young bloggers, young writers, young songwriters, for the youth, it's deteriorating in terms of the measure of freedom in Vietnam. I have legislation that calls for Vietnam to be placed back on the CPC list with respect to religious freedom. I also have legislation that Joseph Gao and I worked on that would identify and sanction those individuals in the Vietnamese government committing those human rights abuses. It is the least we should do. We must do at least this. Mạng lưới được sinh hoạt khắp nơi trên thế giới thì cái câu hỏi mà thường đặt ra là làm sao mà cho những người trẻ bình thường không có một cái quá trình hoạt động trong vấn đề chính trị. Thưa quý vị, chúng ta không cần có một cái tấm lòng hoặc là có một cái quá trình hoạt động về chính trị để làm một cái chuyện gì mà nó tốt khi mà mình thấy cái điều đó là trái, cái điều đó là chúng ta không có thể chấp nhận được. Đây là chỉ nói về con người thôi. Khi mà chúng ta thấy một người đang bị đánh ở ngoài đó thì chúng ta phải có một cái lòng người với nhau để giúp đỡ cái người đó. Và đây không phải chỉ cái lòng người với nhau mà đây là cho một cái nước Việt Nam của chúng ta. Đây là cho 80 triệu dân mà cái tiếng nói của mình có thể là mình cảm thấy nó nhỏ, nhưng mà nếu
nhiều người làm thì cái tiếng nói này nó càng lớn càng mạnh hơn. Nói chung á, là chúng ta không cần có một cái quá trình hoạt động hoặc là phải có cái chính trị hoặc là có gì hết. Nếu chúng ta nghĩ chúng ta có lòng với nhau, thương người với nhau, thấy tình trạng của một con người như vậy thì chúng ta phải làm chuyện gì? Chúng ta có thể là tham gia vô trong chính trị, làm những cái gây quỹ, làm những cái đơn để phát ra cho những người khác biết, nói chuyện với bạn bè, nói chuyện với cha mẹ, nói chuyện với anh chị. Nếu mà chúng ta làm những cái điều đó, tôi nghĩ rằng là đất nước của chúng ta sẽ mai sớm có cái sự tự do. Bởi vì khi mà chúng ta mất đi cái lòng người với nhau thì lúc đó thì chúng ta không còn gì nữa. Cái đó là cái ý kiến chân thành nhất của tôi.